là sức khỏe, giới hạnh với trí tuệ thôi. Phật giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào. Lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết à. Nó ưu đãi cái gì cũng đầy đủ hết rồi, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hôn khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, đủ ấm sĩ thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Con cũng mong với mọi người từ cái chỗ mà con đi, họ hiểu rất là để kiểm tra ở trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây ban hay cái gì, rồi ông họ ra đến rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hạnh, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp. Thôi tối nay thì tạm thời có cái này thì mưa không hết được đâu. Cái này thì bão buồn gì ngồi chả ai đuổi, chắc chắn. Có câu này có thể nó đụng chạm với mọi người ấy. Cái gì ạ? Đó, anh ngồi sát sát ra đây để hỏi chứ nói xa như thế, gần gần đến gì nói chứ xa quá. Ở đây trong quá trình đi bộ hành ấy, có rất nhiều người phát tâm bố thí với thầy ấy. Vâng. Nhưng mà trong cuộc sống ấy, thì có rất nhiều người khổ lang thang ấy. Dạ. Nhưng mà lại chẳng có nhiều người phát tâm bố thí cho những người như vậy. Vâng. Thầy có suy nghĩ gì không? Cái đấy là đều do cái hành nghiệp của họ thôi, cái duyên. Ngày xưa nếu mà con mà không gìn giữ giới mà đi theo Phật lời Phật dạy á thì cũng chả ai bố thí, đi lang thang cũng chả có ai. Nhưng mà giờ những cái người mà đi lang thang mà ở ngoài ấy, mà nói mà họ muốn bố thí cái này thì con cũng không biết, nhưng mà làm theo lời Phật dạy rồi hắn như thế thì khuyên những cái người mà đi lang thang ấy chưa được bố thí đó, họ giữ giới, họ tu hành rồi họ cũng bố thí nhiều hơn nữa. Con cái tâm á, tự nhiên hắn có cái nhân quả đó, có duyên nhân, giờ tự nhiên giờ mình ở nhà mình không có làm gì cả, mình không có tu hành theo lời Phật dạy mà mình vẫn làm ác ấy, nó tranh thì cũng không có. Thì cái đấy thì do duyên phước nghiệp nhân quả. Như con mà ngày xưa con không làm theo lời Phật, con ở nhà con đi lang thang cũng chả ai cho cả. Giờ chẳng hạn như ở đời thì cái đấy mình không nói được. Giờ mình cũng ước nguyện cho những cái người đó là sớm tu hành theo lời Phật dạy rồi sẽ được bố thí, sẽ được hơn mình nữa. Thì họ nghe được thì họ làm. Bây giờ con cũng không, tại vì ở trên cõi đời này là người giàu sang, kẻ hạ liệt, người may mắn, người đẹp đẽ đều do hành nghiệp của họ cả. Chứ giờ mình cũng không có cái khi con thấy họ như thế cũng thấy muốn là có thật nhiều tiền để cho họ cả. Nhưng mà mình này không có, mà chẳng hạn như họ bố thí cho con mà con gặp mà họ cần, con cho họ cả. Nhưng mà lại không gặp họ khi mình dư giả đấy, nhưng mà họ có muốn lấy hay không. Nhưng có nhiều người họ đi như thế mà con cho họ cũng không lấy. Con thấy thầy đi bộ hành như này là cũng thấy rất là nhiều người họ phát tâm từ bi ở trong tâm của họ ấy, là là cũng yêu thương mọi người xung quanh ấy, họ cũng cảm động, xúc động ấy.
Thì thầy có nghĩ là việc thầy đi bộ hành như này có thể giúp mọi người mở lòng từ bi yêu thương mọi người xung quanh ra không ạ? Đó thì con gìn giữ cái lòng từ bi yêu thương xung quanh, đó là mình thương yêu mọi người, không có tham lam, không có sân hận si mê. Mình luôn ước nguyện cho mọi người sống được hạnh phúc. Họ cho mình á mà mình không có tham lam, mình để mình lấy đấy. Dạ. Mình hồi hướng công đức cho họ, để cho họ sử dụng, họ chẳng hạn như là họ còn cần hay là cái gì thì mình không lấy nữa, nhưng mà mình thấy là họ như thế là họ đã có cái tâm tốt đẹp rồi, hạnh phúc rồi, tại vì họ đã mở tâm từ bi bố thí rồi mà. Thầy này đi như này cũng là giúp mọi người thay đổi cái tâm thức của họ không ạ? Vâng, tại vì mình đi thì họ thấy có nhiều người thì họ thấy mình đi khổ ở trên đường, họ thấy tốt. Đúng rồi, họ mở lòng từ bi ra. Họ mở cái lòng thương. Dạ. Nhờ như thế mình đi, mình khơi dậy được cái tâm từ bi với lại rộng rãi bớt một chút để cho mình, đó là họ đã đỡ tham rồi. Thì làm cho họ cũng hạnh phúc rồi mà. Bởi vì nhiều người đi ăn xin ngoài đường ấy, người ta thấy người ta cũng lơ đi, người ta cũng không mở lòng từ bi ra đâu. Vâng, ở nhiều như con đó, cũng nói là cái tiếng là mang đi ăn xin, cũng là ăn xin cả, nhưng mà con học theo lời Phật, con đi ăn xin, con chỉ nhận vừa đủ, vừa biết vừa chuẩn mực, chừng mực vừa đủ. Chứ bây giờ chẳng hạn như người ăn xin thì cho họ không biết bao nhiêu cho đủ cả, cho họ rồi họ cất đâu rồi họ đi xin nữa, cái gì họ cũng không biết tới đâu cả. Thì cái tâm ở đó thì họ lơ, họ cũng gặp nhiều rồi ở đời á, mọi người là đều có những người như thế nào là họ biết hết, chứ không phải là họ dạy đâu. Chẳng hạn như cái vị ăn xin đó ở đây quen ở đó rồi họ cho một lần hai lần rồi họ cho nhiều rồi họ cũng gặp rồi. Nhưng mà mình họ thì cái tâm như thế không biết là nhiều, mà cũng nhiều trường hợp nữa, dạ ăn mặc rách rưới như thế, nhưng mà thực tế lại khác nữa. Mình cũng không biết cái họ thực tình như thế nào, nhưng mà giờ con đi cũng ăn xin, nhưng mà theo lời Phật dạy á, thì con chỉ nhận cái đồ chay, ăn vào một bữa buổi sớm đủ rồi con không lấy nữa, cho bao nhiêu con cũng không lấy nữa, tiền bạc cũng không cần nữa. Nhưng mà họ mà cứ làm như thế thì họ cũng cho thôi. Nhưng mà họ cứ ăn chay đi rồi ăn ngày bữa rồi đi, họ cho lần họ biết rồi, cứ sống cái hạnh đó thì ai người ta cũng cho rồi lấy không hết. Người ăn xin người ta có lòng tham ấy, đúng Vâng, không? Còn người tu hành thì họ không còn tham sân si nữa. Có, nhưng mà họ giảm ấy. Vâng. Họ tập, họ làm như bụi lược hết á. Trong suốt hành trình con thấy là thầy luôn mong mọi người sống vui vẻ, hạnh phúc. Vậy có phải là đấy là thực hành tứ vô lượng tâm không ạ? Vâng, thầy có thể giải thích thêm về tứ lượng vô lượng tâm từ bi hỷ xả, nó có tác dụng gì với thầy không ạ? Và mang lại lợi ích gì cho mọi người không? Dạ có, tứ vô lượng tâm nó có cái tác dụng rất lớn nhá, mang lại cái nhiều lợi ích rất lớn để dẫn tới trong xã hội á, đều yêu thương lẫn nhau cả, không có phân biệt nữa. Ai đều cũng thương cả, kêu gặp ăn mày ăn xin gì cũng đều mình có dư giả đấy, mình cũng cho cả, đều coi tất cả mọi người là giống như người thân thương của mình cả. Tứ vô lượng tâm mà mình trải lại đem đến ban phát đấy, chứ không có ích kỷ nhỏ hẹp nữa. Tâm trở thành một cái tâm vô lượng to lớn, khắp nơi trên thế giới hay là trên khắp cả vũ trụ, thương yêu tất cả chúng sanh, không có sắp sanh nữa. Nhiều người cũng chưa biết tứ vô lượng tâm là nó là cái gì ấy, thầy có thể giải thích là từ bi, từ là gì, mà hỷ là gì, xả là gì, bi là gì ạ? Vâng, từ bi hỷ xả. Vâng. Nói mà theo kinh sách giảng dạy ở trong á, từ là cái tâm từ yêu thương của mình, yêu thương, và bi là cái lòng bi thương không có hại người khác. Bi ai bi thương ấy, không có tâm oán ghét giết hại người ta, khẩu khổ trong đấy. Hỷ thì tâm hoan hỷ, vui mừng của mình đấy, thích thú, một cái đời sống hạnh phúc như thế, lúc nào đó cũng hân hoan. Còn xả thì mình xả bỏ những cái ác độc, những cái gọi là tham sân si đấy, mình xả đi những cái đem lại khổ não cho mình, xả thu về những cái thiện pháp cho mình đấy, sống như thế, giữ lấy cái tâm thiện đó, sống lúc nào cũng từ bi xả hỷ bỏ, xả bỏ. Dù ai có sân hận với mình nhé, là cũng từ bi xả bỏ, đừng có để bụng lâu ngày, đừng có làm những cái điều hận thù họ nữa đây, oán thù với họ lâu ngày nữa. Mình dùng cái tâm xả đó mới được. Có từ bi mình vui vẻ mình mới xả hoan hỷ đấy.
Vâng. Chứ gặp một người mình hoan hỷ, mình có tâm từ bi rồi mình hoan hỷ, chứ gặp một người có cái tâm rồi mình không hoan hỷ rồi mình xả không được. Mình cứ hầm á, rồi mình chân thành đi đóng á, và tu cái tâm từ bi này là để á, tứ vô lượng tâm này á, là để mục tiêu của mình á, là cái từ bi để đối trị với cái sân hận, tâm sân của mình đấy. Để tập thì nó có cái lợi ích là xả bỏ được cái tâm sân, sân hận đấy. Như tâm bi thì để xả bỏ được cái tâm não hại của mình, cái tâm ác tàn hại đấy, tàn hại sát hại của mình đấy, cái tâm bi đó thì nó bỏ như thế. Còn cái tâm hỷ thì nó hoan hỷ, nó vui mừng khi mà mình được có cái tâm bi, vì cái tâm từ á, mình làm được cái đấy. Còn xả thì mình để mà bỏ cái tham, chẳng hạn như giờ mình đang cầm cái điện thoại hay là tiền bạc như thế này, gặp cái người ăn mày ăn xin, mình không nghĩ gì nữa, thôi mình xả bỏ, mình cho họ ấy, để xả cái tham của mình, cái sân si, thì để nó không còn khổ nữa, giảm ấy. Thì cái pháp tứ vô lượng tâm là mình hiểu đại sơ khai là nó như thế, nhưng mà hiểu sâu phân tích ở trong thì trong kinh sách thì phải muốn học có thể phải nhớ cái đấy ra, nói văn bản sách vở đây đầy đủ chi tiết ở trong đó. Nhưng mà như thầy là thực hành tu hành những cái pháp đấy rồi, thầy nói nó sẽ thật hơn là những cái người họ chưa thực biết những cái đấy ấy. Vâng, từ bi thì giờ con đi ngoài là con tập cái tâm từ bi, là đi trên đường á, tránh ấy đừng có dập dạp chúng sanh, đừng có dập dạp côn trùng ấy. Gặp những cái người mà oán hận với mình hay người ta nạt nộ mình cũng niệm cho họ, nguyện cho họ được hạnh phúc may mắn, để trải cái tâm từ bi mình ấy, mình yêu thương họ, mình mong cho họ được cuộc sống hạnh phúc. Khi nào họ đầy đủ cá, họ mà giờ muốn xin mình cái gì mình cũng cho cá, có thì mình cho. Nhưng mà vì sao họ thấy hạnh phúc vui vẻ. Đó, rồi mình đi ở trên đường á, thì mình tu cái tâm bi là mình không có muốn hại ai cả, mình không có muốn sát giết, để tập cái tâm tàn hại của mình đấy, đạo hại của mình bỏ. Rồi khi thấy mình lúc nào mình cũng mở cái tâm của mình là vui vẻ với mọi người, niềm nở yêu thương, để mình tất cả xem ai cũng giống như người thân người mình ấy, bản thân mình, để mình mở được cái tâm mình nó rộng lớn, nó quảng đại lên. Rồi mình xả bỏ, gặp những cái người mà chê bai mình nói hay cái gì và hay là làm cho mình ghét bỏ, oán hận đấy, thì mình xả đi, mình nói xả bỏ. Hay là mình sân với ai đó hay cái gì, mình nói là thôi sám hối, từ đây đừng có sân với họ nữa. Đại cái tâm từ bi, phân tập dần như thế thì một thời gian là nó quen dần, chứ không phải là một là được, nhưng mà phải dùng cái tránh tư duy, tránh kiến, là tránh tư duy, rồi tư duy về cái điều đấy, suy tư về cái cuộc sống. Nói nhưng mà mình giờ sân hận với người ta cũng chả được cái gì cả, thôi nghe Phật học cái tâm từ bi, có đại từ đại bi. Đó là cái con hành trì là như thế. Đi trên đường con đi thì con cũng mong cho mọi người từ cái chỗ mà con đi họ hiểu rất là, để mình tra ở trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây bang hay cái gì, rồi họ tra lên rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hành, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp, gieo duyên đấy. Vâng. Họ tò mò về mình thì chắc chắn họ sẽ tra cứu trên mạng á, thì cái đấy là cũng không cần phải nói, mà họ tự tìm ở trên đấy họ hiểu. Với lại khi mà mình đi á, mình đi như thế này thì mình mới thấy lòi cái tâm sân của mình, sân hận nó lòi lên. Khi mình ăn á, ngồi ăn á, họ chạy tới họ quay mình, họ xem mình ấy, họ đứng xem mình ăn này, mình cũng đã thấy ấy khó rồi, nhưng mà mình cũng hoan hỉ, mình bỏ qua, mình xả bỏ. Rồi khi mình ngủ, họ cũng tới họ mang này, khi đó thì mang tới họ soi, họ xem mình thì mình cũng thấy. Khi mình thấy á, trong khi ngủ thì mình cũng thấy ngủ không được tốt đẹp, hay nghiêng ngõ, hay là nghiến răng, hay là cái tật xấu của mình lên để họ thấy, họ quay này cũng thấy mình chân hận trong á. Nhưng mà mình biết như thế rồi thì mình cũng suy tư, rồi mình xả bỏ để tập. Nhưng mà có đi ở ngoài như thế này hắn mới lòi ra, chứ mà không hành nó đâu có, mình mới phát hiện ra là ở ra rồi mình sân đấy. Tập mà không phải là
cái đấy không phải tập một ngày mà phải thực tế, đi trực tiếp với nó chứ không phải là nói suông được. Thực tế. Dạ Nam Mô Di Đà Phật. Và cho con ngồi nghỉ đây với nhỉ. Dạ Dạ Nam Mô Di Đà Phật. Không phải nói suông, cái đấy là hắn thực tế phải tiếp xúc với cái công việc hàng ngày rồi hắn mới nổi lên. Hắn mới nổi lên là như thế rồi mình tập để xem. Thầy là thầy dùng cái gì để mà nhìn thấy tham sân si trong nội tâm của mình ạ? Dạ mình nhìn thấy cái chánh kiến với cái chánh tư duy bên trên cái độ tỉnh thức của mình đó, suy tư về những lời Phật dạy đấy. Khi mình nổi lên chánh tư duy, chánh ngữ, cái mình nhìn thấy, mắt mình nhìn thấy cái hành động với lại cái trên khuôn mặt mình nó thay đổi, với lại cái thân mình ấy nó xúc chạm, nó biểu lộ thì mình biết mình sân hay là mình tư duy cái điều đó, họ hỏi mình không biết trả lời đấy, nó tìm đến mình cũng sân mình không biết mà si mê, rồi mình cái lời nói của mình đấy không được ôn hòa, không được dịu dàng, mà lời nói có vẻ khó chịu, hay là gắt gỏng, hay là cái gì là mình cũng sân, hay là khi mình dùng cái khất thực mà không có để nuôi mạng đấy, cái chánh mạng hay chánh nghiệp ấy, mình thấy nghiệp thân khẩu ý mình cũng phát hiện ra mình sân tham sân si từ cái chánh mạng, mình cũng thấy mình tham sân si từ cái tinh tấn, cái tinh tấn mình biếng nhác về giải không tu thiền nữa, bỏ về mình cũng tham sân si, hay là mình quan sát vào giới luật của mình mà bị sức khỏe hay dễ vui, ham ăn ham ngủ, hay là những cái mà đi mà họ khen được YouTube nổi tiếng, rồi họ quay rồi được nhiều người tới mua nước mua bánh tới rồi chắp tay rồi đảnh lễ, nó khởi lên, nó ưa thích, nó cung kính này, tham lợi dưỡng, nó cũng tham sân si. Thấy hết như thế rồi là mình nói là mình tham sân si. Mình phát hiện ra là mình tham sân si hay không tham sân si chứ, ở đó là quan sát thực tế. Trong nội tâm mỗi người là nó có cái tánh biết đấy, phải không ạ? Vâng, có cái tánh biết đó, nhưng mà mình không để ý, mình không có thực tế sâu lắng quan sát nội tâm của mình á, rồi mình không thấy, rồi đi lên đường mà dẫm đạp cục đá đau hay bốc cái, hay là để người ta chê hay người ta khen cái là nó khởi lên hay là người ta chửi. Bình thường ai khen anh cũng không có vấn đề gì đâu, nhưng mà ai chửi nói là có người đi kiếm là thấy lo lắng rồi, đúng không? Nói là có hai ông nào vác đao đi kiếm là đâu tham sân si ở trong á, nhưng mà giờ mình không có tham sân si thì dù ai có nói gì đó cũng bình thản, nó không sao. Thế là cái gì mà nó che đi cái tánh biết đấy của mọi người ạ? Cái tham dục, năm triền cái đó, cái tham dục ở đời năm triền cái đó, cái màng vô minh nó che mình. Do mình yêu ghét á, yêu cái ưa cái này ghét cái kia, hận thù oán thù á, những cái thứ đó hắn che mình, nó làm cho mình tối. Chẳng hạn như là một người tu hành giỏi, biết hết có ngủ thông như thế, tự nhiên quan hệ dâm dục nữ nhân một cái hắn tôi đen đi mất luôn. Hắn che cái tôi xui luôn, là cái đó là do tham dục nó che. Thấy đàn bà thích mê là nó cũng như kiểu người say đúng không ạ? Vâng, đúng rồi, say tối thui rồi không biết cái gì nữa, mất hết. Nam Mô Di Đà Phật. Cho con ngồi nghỉ đây với nhỉ. Vâng, Nam Mô Di Đà Phật. Đó là do năm triền cái đấy nó che mờ mắt tất cả mọi người, tham dục sân hận hôn trầm, trạo hối nghi hoặc. Thầy có thể nói thêm về năm triền cái để mọi người biết không? Năm triền cái thì tham dục, năm ngũ dục công đức. Năm dục công đức qua các căn á, khi mắt nhìn thấy sắc rồi khởi lên tham đắm, khi qua các cái căn mà mình hưởng thụ đấy, như thân xúc chạm rồi, hay là như nữ nhân rờ rập rồi nó khoái lạc, hay mắt nhìn thấy người này sắc, người này người nữ, hay là tiền vàng bạc, hay là những cái đồ mình ưa thích ấy, nó khởi lên muốn chiếm đoạt, hay là cái mùi hương ấy nó tham đắm, hay là cái lưỡi ăn uống những cái đồ ngon á, những cái thức ăn sơn hào hải vị, rồi hắn tham đắm ở trong, hắn cứ ưa thích những cái thức ăn đó,
rồi thân ưa xúc chạm, rồi ý biết pháp, và hắn cứ ở trong cái căn đó là nó tham dục ở trong đó. Thân một người bình thường được ưa xúc chạm với người nữ nhân đẹp đẽ, đúng không? Vâng. Tham đắm ở trong này, khoái lạc, rồi nó ưa thích, nó tham sân hận thì mình ai đồng ý với mình thì mình nổi ưa thích, còn không đồng ý với mình mình sân hận, mình ghét bỏ. Những cái người mà chống đối với mình ấy, mình nổi sân với họ, không đồng ý quan điểm với mình hay làm một cái gì mà trái ngược với mình đấy, kẻ thù của mình thì mình ghét bỏ, mình sân si, hay là ai chê bai chống đối, nói chung là rất là những cái sân hận đó. Và hay là kẻ thù tất cả mọi cái dẫn đến thì không thành công được ấy, không đạt được, hắn sân đi đâu là sân. Rồi cái hôm trầm là cái ngủ cái buồn ngủ, cái ngủ nghỉ, khi nào cũng ưa thích ngủ nghỉ, rồi si mê đó, không có tỉnh táo tỉnh giác. Rồi cái đạo hối là mình tu hành rồi hay là làm những cái việc gì mình thấy hối hận á, mình hối hận thấy nuối tiếc. Chẳng hạn như mình đang ở nhà mà mình đi tu hành, xong rồi mình thấy thương cha nhớ mẹ, hay là thương vợ mình hay thương con, rồi phải trách nhiệm này trách nhiệm kia, rồi nó nuối tiếc, nó lại chạy về, nó không có tu hành ấy. Như thế là đạo hối, hay là làm một cái việc gì đó có lỗi lầm với ai đó, xong rồi nó không có dai dứt ở trong lòng, nó thấy có tội lỗi á, nó hối tiếc ở trong đấy, hối lỗi. Rồi cái nghi hoặc là mình nghi không biết tu hành như thế này có phải lời Phật dạy hay không, có hay không nữa, mình tu có được hay không nữa, nghi ngờ bậc chánh đẳng giác nói ấy, không tin vào Phật hay cái gì cũng không biết thế nào nữa, giờ cũng không hiểu nữa, thôi thì không giữ giới, không làm thiện nữa, cứ sống như thế buông xả theo đời, nó tới đâu nó tới. Rồi như thế rồi nó quên đi, nó si mê chứ có gì đâu, năm thiền cái đó nó cứ nghĩ như thế rồi nó che mình lại, mình không có tinh tấn siêng năng tu hành nữa. Đó là nó nôm na rồi, nó như thế. Bây giờ trong xã hội ấy, nó rất nhiều cái hoàn cảnh khác nhau ấy. Thì có người thì đổ vỡ hôn nhân, có người thì phá sản, có người thì mất người thân, có người lại bệnh tật ốm đau. Thế mà nhưng mà người ta kiểu người ta cũng không người ta si mê, người ta đắm chìm, người ta khổ quá ấy, tuyệt vọng quá ấy. Người ta không biết nghe cái gì được nữa. Thì thầy có thể là có cái lời nào mà giúp họ giống như là giảm đau nhanh chóng cho họ không ạ? Những cái người đó mà muốn giảm đau cho họ nhanh chóng thì bình thường rất là khó, tại vì nghiệp của họ rất là nặng, họ phải biết khởi cái tâm mình, rồi bố thí tự tay đấy, bố thí cúng dường cho những cái vị mà như Phật đấy, A La Hán đấy, những bậc có công đức ấy, có trì luật, nói chung là những cái bậc thánh đấy. Rồi thì khi đó họ là rồi giữ giới, giữ giới rồi nghe, khi đó là có phước rồi họ nói mới nghe được, chuyển dần rồi nói họ nghe dần rồi họ mới chuyển sang được, chứ không giờ họ đổ vỡ như thế rồi bắt đầu cái tâm họ là tiêu cực. Tâm họ tiêu cực khi nào cũng không có đủ phước đức á, giờ cứ nghĩ quẩn đi tìm đến rượu, tìm đến những cái chỗ buồn bã sầu não, Ra cầu nhảy cầu ấy. càng bệnh này càng bệnh tăng bệnh lên nữa, không ai biết khi nói lời an ủi nữa. Giờ chẳng hạn như ai thương có cho được đồng nào thì lại đi mua rượu uống, cứ như thế rồi hắn giết chết thì từ cái năm tiền cái đấy nó lại càng tối hơn nữa, càng che hơn nữa, càng sân hận không nguôi trong, chìm đắm mãi, giống như cái dòng nước ô nhiễm lại càng thêm ô nhiễm nữa. Nhưng mà giờ những cái người đó thì chỉ có gặp những người có đức cao, những cái có đấy họ mới khai thị được, cho những cái người mà bình thường không đủ đức thì cũng không khai thị được. Giờ như ngay cả như mình cũng chưa giúp được mình, lấy gì giúp cho những người như thế, đúng không? Mình muốn giúp cho người đó thì mình phải phát tâm tu hành tinh tấn siêng năng, rồi đạt cái giới định tuệ, có trí tuệ, có công đức, có phước báo to lớn đó, thì mình mới chuyển được cho họ. Chứ mà mình chưa có thì chưa giúp được cho họ đâu. Nên là tùy theo cái nhân quả với lại cái phước báo của người đó, cô gặp những cái bậc thiện tri thức ấy thì họ giúp cho. Chứ giờ họ không làm thiện không ấy thì họ toàn gặp cái điều ác thôi, xuống địa ngục một cái là mãi muôn đời ở trong. Có người lại nói rằng là ai cũng đi tu, từ bỏ hết cuộc sống thế gian vậy thì làm sao có cơm ăn, có áo mặc. Thầy nghĩ nào?
Nếu mà đất nước Việt Nam này mà ai cũng từ bỏ đi tu cả, là đất nước khác mang gạo cơm tới thì cũng dàn nhập cho nước Việt Nam ăn. Lúa gạo của đất nước Việt Nam là không cần phải trồng gặt, tự hắn có cây cối tốt tươi, do cái thiện này, cái phương báo ấy, tự nhiên thiên nhiên hắn ưu đãi, hắn tự nhiên hắn thành ra như thế. Người khác mang tới cống nộp nước, những cái nước mà không có người tu ấy, họ mang như nước Mỹ hay những cái nước giàu có, họ sang họ cho ăn không hết, đừng có nói mà không có mà ăn. Nhưng mà cả thế giới mà tu hành làm điều thiện không làm ác á, là thiên nhiên này con người ăn không hết. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào, lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết á. Nó ưu đãi, cái gì cũng đầy đủ hết á, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Nó mất rồi con người mới tìm khó khăn. Cả thế giới mà làm như thế là nó thiện, khỏi cần nữa, ít bệnh tật, ít trộm cắp, vứt ra ngoài á, ai muốn ăn thì lấy ăn, giống như loài chim loài thú á. Hắn đâu có đi gieo trồng như mình đâu, rồi thiên nhiên hắn cũng ra quả, ra thức ăn cho hắn ăn hay gì. Con người mình là do tham sân si rồi chiếm đoạt rồi cất giữ rồi tích trữ, rồi làm như thế rồi mới gây khó khăn thôi. Cả thế giới, cả Việt Nam mà mình, mọi người thấy đó, những đơn giản thôi, mọi người suy nghĩ những vị sư ở trong chùa đây tu hành đâu làm gì đó, nhưng mà rồi cũng có người mang cúng dường, cúng đồ đầy chứ, đúng không? Thì tất cả ai cũng tu thì ai cũng cúng dường, mà ở nước Việt Nam ai cũng tu cả, thì người ở nước khác tới cúng dường thôi, mà người nước khác tu hết rồi, thiên nhân hắn tự có, cái đấy không lo. Thế là cái đạo đức con người nó càng tăng lên thì cuộc sống nó sẽ càng dễ dàng hơn. Dạ. Nó chẳng hạn như nó dư ra nhiều lắm. Một cái người mà tu hành ấy là mà phước đức á, những cái người mà ăn xin hạ liệt á là đi không có. Nhưng mà thầy anh thấy không, đi trên đường mà khi mình không cần họ mang vào cho đầy, mình lấy đâu hết đâu, mà mình lấy những cái đó cho những người khác thì họ đâu ăn hết. Nên là mình tu hành với cả thế giới và cả Việt Nam, và cái đấy hy hữu lắm, khó lắm. Chỉ có ở trong như cõi Tây Phương Cực Lạc A Di Đà rồi mới có. Mà ở đó họ không phải làm gì, khi nào cũng đầy đủ ăn, chứ không phải ai làm ác như khổ như thế này. Nên là nói với mọi người mà hiểu đây, cả cái thế giới này mà ai cũng tu hết là cả cái thế giới này trở thành Tây Phương Cực Lạc A Di Đà. Có câu hỏi cuối cùng để không làm phiền thầy nhé. Không, anh cứ hỏi thoải mái. Chà. Có câu là thân người khó được, chánh pháp khó gặp, trung thổ khó sinh. Vậy tại sao lại thân người lại khó được? Tại sao chánh pháp lại khó gặp? Tại sao trung thổ lại khó sinh? Trung thổ hả? Dạ. Trung thổ. Trung thổ, trung là trung rồi thổ là đất. Nếu mà theo tiếng Trung Quốc ấy, thân người khó được. Đức Phật nói là ví như thân người khó được đó là ví dụ như là con rùa mù ấy, và tìm bọng cây, rút đầu lên bọng cây 100 năm nổi lên một lần đấy, và rút vào cái bọng cây mà mất nhiều biển đấy, mà rút nó vẫn có cơ hội là rút lên trúng cái bọng cây hơn là một con người để trở lại làm người. Rất là khó, tại vì khi mà đã trở lại làm người như thế này á, mà rơi vào dục tham đoạn địa ngục một cái, rơi vào hàng súc sinh một cái thì mút mồ luôn ở trong đấy, không bao giờ khó hơn cả con rùa mù mà tìm bọng cây nữa. Không có khi nào mà để trở lại, tại vì ở trong loài súc sinh địa ngục ngạ quỷ là hại ăn nuốt lẫn nhau, toàn thân hận chi mê thôi, không có ra được khỏi của nó, không ai giúp đỡ mình ra được, nó còn lâu hơn cả con rùa mù. Thì Đức Phật mới nói là có được thân người khó, rất là khó, mà mình không biết trân trọng, mình tưởng là để tham dục mình đi mình hưởng lạc ấy, thì rất là khó. Chánh pháp thì khó là một người mà phát tâm thành vô thượng chánh đẳng giác á, mà để mà nói lên chánh pháp thì phải trải qua 3 a tăng kỳ kiếp rồi tu thành liên tục như thế, tu tinh tấn liên tục nhiều đời nhiều kiếp ấy, nhiều a tăng kỳ kiếp ấy, rồi khi đó cũng nhiều Đức Phật ấy, rồi khi đó mới trở thành một vị chánh đẳng giác thì mới nói chánh pháp. Nhiều lắm chứ không phải là dễ gì 1-2 năm hay một vài đời tuổi hay một kiếp để mà nói để là có được chánh pháp. Tu nhiều vô lượng vô biên kiếp ấy rồi giờ mới thành, đến cái lúc tu thành chánh đẳng giác thì nó mới rất là khó.
Còn trung thổ thì con không hiểu trung thổ đó là nói ý nghĩa gì, cái khó hay là cái gì. Còn trung thổ thì ví dụ như là trung là ở giữa trái đất, là ví như là sanh vào trung cái trung tâm, hay là sanh ở biên địa đấy. Nếu mà sanh ở trung thổ á, là ở Trung Quốc độ ấy, trong cái thời gian mà có Phật xuất hiện đấy, ở trong kinh nói cái gì nhỉ, cái từ khác chứ không phải là trung thổ, nó cho là trung thổ đi. Nhưng mà khi mà một con người á mà sinh ra ở cái thời trung tâm đất nước mà có Phật pháp nói chánh pháp ấy, thì lại rất là khó hơn nữa. Đó là khó hơn. Khi mà một con người mà đã sinh ra khó rồi, mà sinh ra gặp chánh pháp lại khó hơn nữa, sinh ra gặp thời Như Lai lại gặp được Đăng nói pháp lại khó nữa. Cái đó là cái sự khó hiếm có ở trên đời nữa. Tại vì con sinh ra con người rồi, nhưng mà như mình á, sinh ra con người lại đâu có gặp được Như Lai đâu. Như con với anh đâu có được may mắn là gặp Như Lai đâu. Lỡ mà sinh trên bản cao miền núi vùng sâu vùng xa thì cũng Vâng, sinh ở biên địa, kể cả Như Lai ra đời họ cũng không nghe được. Vâng. Biên địa các cái nước ngoại tộc, ngoại bang, dân tộc ở rừng trong núi sâu xa đấy, hẻo lánh, sống bộ lạc, bộ tộc thì làm sao mà họ nghe được chánh pháp. Vâng. Còn khó nữa, vô biên ấy. Nhưng mà giờ nói có ba cái khó đó thì mình biết, nếu mà để nghĩa và mình hiểu ba cái khó đó rồi thì mình nói là thì ra là khó thôi, bây giờ mình nghe lời Phật mình tu hành ấy. Đúng không? Chứ giờ mình thấy khó rồi thôi kệ nó, kệ mình qua, mình biết như thế rồi mình để đó thì nó lại không có ý nghĩa gì nữa. Biết khó phải chân quý đúng không ạ? Đúng rồi, biết khó rồi thì mình phải thực hành. Đấy là khó nhỉ, giờ mình có thân người là quý thôi, giờ làm gì để cho với sự quý này thì phải làm theo những cái lời Phật dạy thì nó mới chân chánh, nó mới tốt đẹp. Tu hành trì giới, làm thiền, tu bốn phẩm trụ, tứ vô lập tâm, tử vi hỷ xả, tu giới định tuệ đây để hướng tới phát tâm tu thành vô thượng chánh đẳng chánh giác, để khi nào đó nói cho mọi người biết pháp. Có một đời nào đó phát cái tâm á to lớn, đừng có ngại gì cả, không thành thì thôi, không thành cái này cũng thành cái khác. Cứ tu, cứ giữ biết. Đằng nào cũng phải đi luân hồi đúng không? Vâng, đường nào cũng đi luân hồi, đường nào cũng đi thì không thành nhân thì cũng thành chánh thôi. Đó, cứ cắm cổ tu biết, đời này đời sau cứ giữ giới, lên đường phụ sống phạm hạnh, ba y bát trì tu thiền, giữ giới luật nghiêm minh, rồi tới đâu hắn tới. Gặp tham dục bỏ chạy, chưa chống được thì cái né tránh ra. Đó thì cái con thì giờ con cũng hiểu cái phương châm Phật dạy như thế rồi, hiểu được đấy thì con cũng lên đường giữ phẩm hạnh, tu hành theo lên đường noi gương theo lời dạy của Phật với các vị A La Hán thánh tăng, ở gầm cầu, ở cống, ở bụi bờ, ở chỗ nhà hoang, ở chỗ miếu mả, ở chỗ bãi tha ma, ở rừng núi, ở hang, ở chỗ nào mà người đời không ngờ được mình nhiều hết. Mình không có kiệt lao ấy. Cảm ơn thầy đã khai thị cho con, với lại cũng Vâng, giúp mọi người hiểu ra. Cảm ơn thầy. Con thì cũng nói như thế thôi, nhưng mà tùy theo mọi người suy nghĩ đấy. Vâng. Mà tối hôm qua các chú bảo ở đây, nhà ở đây nè,
tháo luôn ấy ra. Tháo luôn cái vỏ ra. Để con tháo luôn cái vỏ nhá. Con xin thầy bắt đầu đường lên nhẹ lắm, như thế là cho đầu lên nhẹ. Đúng là quả ước mơ của con ạ. Này đường 10 này về Thái Bình xong rồi vòng qua Hưng Yên cũng được, qua Nam Định Hưng Yên. Thế còn thầy đi đường thẳng này thì hết thành phố Ninh Bình xong rồi qua Thanh Liêm, Hà Nam xong rồi đến Phủ Lý. Thì đến Phủ Lý thì nó có cái cầu vượt. Một cái là đi thẳng là đi Hà Nội, còn thì thầy đi bộ lên cái cầu vượt đấy là rẽ phải là sang Hưng Yên luôn. Qua cái cầu đấy là đất Hưng Yên rồi. Vâng, thì cái đường này sẽ gần hơn là cái đường này. Thế hả? Dạ. Thì tại vì là cái lịch trình của thầy là thầy đi từ Hà Nam thầy về Hà Nội xong thầy lên Thái Nguyên, Lạng Sơn. Thì thầy nên đi cái đường này thì hay hơn. Một đường này là cái hướng Hà Nội nó nằm ở kia thì thầy đi ở đây đến, còn cái đường này thì thầy lại phải vòng như thế này. Thì cái đường cung này cung bé, còn cung này cung to. Đường này là đường dây cung, còn đường này đường cánh cung. Dạ. Thế thì đi cái đường ngắn. Anh cho em cái số của anh nếu mà em phải Thẳng lên kiểu linh quyền đi. Lên tới Phủ Lý. Ôi, em bật Google Maps lên. Bật Google Maps lên. Thế còn thầy thì thì toàn là nhân viên không, làm sao mà mình kiểm soát được cái hướng đi của thầy. Từ cái cao tốc này mà sang bên cái đất Hưng Yên nó còn phải mấy cây số. Qua cái cầu nữa. Ngôi là nằm dọc cái đường. Ngôi là Nam Định là cái thầy vào đấy, mọi người đấy đi cái đường này thì con đi nhiều lần rồi, nhưng mà để con phải đi là cái đường nào mà thuận tiện và gần á thì con đi đường á. Mình đi là nhà cái nào đi cái đường này là con tra ở trên mạng là con biết thôi. Đi ở nhà thì con làm con tra con chích được con tra thì nhớ thôi. Qua Quảng Ninh, qua Chí Linh Sao Đỏ là qua Quảng Ninh, Sau đó thì nó lại lên Hải Dương rồi. Còn đi theo đi Hạ Long, Đông Thắng, rồi đi sang đấy qua Hải Phòng. Là cái đường này con đi rồi, đi rồi, nhưng mà còn cái đường này con đi rồi. đường mòn. Đó, đường còn con Đi tới ngon thì đi mát mẻ và nó thật sự luôn mẻ, nhưng mà theo như định đường còn không phải bán vé đâu, đường còn toàn là xe chở vật liệu, xe tải hất chạy, đường nhỏ mà hất chạy nguy hiểm lắm. vâng, thì nó có hai làn thôi. Nên cái đường mà quốc lộ 1 này để cái đoạn nào mà có đường tránh ấy, đi trong thành phố là dễ đi, còn những cái quốc lộ, cái tỉnh lộ cái đường đấy dân thì đi là được. Cái buổi như thế này thì con cũng cảm ơn, để con đi cái đường nào gần rồi để con suy nghĩ để xem lại cái để đi ở anh theo cái bản đồ. Mục tiêu của thầy là đi theo kia thì thầy đi đường này. Vâng, vì đường này nó sẽ qua nhiều khu, với hai nữa là nó gần 3 tỉnh đó. Vâng, cái bên này thầy đi rồi. Bên đây con đi rồi. Mà thầy là quen thuộc cái đường này thì tốt nhất là Mình em vâng, con theo cái là lần vòng đi cái đường đấy. Đi nói chung là tốt nhất là đi cái đường đấy, rồi khi đi về thì vòng sang Hà Giang thì nếu mà đi cái đường này á là con sẽ không qua bây giờ mà con đâm thẳng Hà Nội, đi qua Phủ Lý đâm thẳng Hà Nội lên Cao Bằng, Hà Giang, là khi đi về con đi theo tốc độ 20, đi theo 38 con về được đấy. rồi con cái mà hỏi thầy một câu nữa là thầy Dạ, thì
quan. Vâng. Thế là thầy lớn tuổi rồi là thầy chọn một cái thị xã để thầy làm ở đấy để nó tập đấy thầy ạ. Dạ, tôi trình độ nhưng mà Ví dụ như trung tâm đấy thầy rất là giỏi. Nhưng mà ý là thầy cứ đi như thế này rồi thầy có cái tư duyên hay là sau này khi mà thầy ít năm nữa thầy những cái chỗ nào thầy dạ con cũng tùy duyên như thế chứ không có nghĩ cái cơ thể này nó già nó đau yếu đi rồi. nó già cái đấy còn lâu mà để ngày mai ngày mốt tính còn lâu giờ còn bộ hành, nhưng mà con thì không có ở tinh thất, con không ở tinh xá, rồi con cũng không ở chùa, ở về ấy rồi con cũng ở nghỉ địa rồi ở Không, đây là câu chuyện của bây giờ. Dạ, Còn đúng rồi. về sau này về sau này cũng thế, về sau này cũng ở hướng mà con đi được là con phải quanh quanh cái xã với cái núi như thế này, con xuống con rất gần gần thì con đi lên thế thôi chứ con cũng không có ở chùa hay xã gì cả. Dạ, còn khi nào mà muốn đi tỉnh thì con vào với rừng Nguyên Sinh. nếu mà nguyên sinh ở đây mình như này rất là Dạ, con vào mấy rừng bổ sung con ở trong ở mấy rừng Nguyên Sinh nhé. nghĩa là từ cái khoảng cách từ chỗ thầy tu tập và đến chỗ coi như là dân cư người ta sinh sống ở khoảng vài ba cây là được. Đúng rồi, ở vài ba cây. Hoàn thiện trong cái việc là các thực tế mình cái công việc tu đẳng của mình. Dạ, ngày xưa con cũng nghe thấy là thầy Dân Can thì con cũng không có gặp, cũng không có biết, nhưng mà thầy đấy thì tu theo bác sĩ, nhưng mà sau này chắc ngộ ra điều gì đấy hay cái gì đấy thầy tu đến cái theo tịnh độ tông. Ở tịnh độ thì khi đó là họ thì tu theo đời người, nhưng mà là cái tốt cái phát tâm bồ đề tâm ấy tu thành phát cố phát tâm tu thành vô thượng cái cảnh giác thì họ mới đi theo được đấy. Để mà còn không thì họ giải thoát a la hán hay là cách sĩ tu tứ thì họ mới đi theo cách sĩ để họ tu hành. Thì cái đấy là một cái duyên của họ, nói họ như thế này được. Là con thấy về sau về cùng thì con cứ thấy là thầy quả nó quan hệ hơn. Vâng, dần dần không phải là thầy hay thầy dở, có ý đúng rồi, khen chê, không có cái tâm đấy. mình dùng khen chê với Vâng. cái nữa là do là cái giới luật của mình với cái phước báo của mình nó tương ứng cái gì đấy, mình nghe những cái lời họ hợp lý đấy, nhưng mà tùy theo những cái vị họ chưa thành chánh đẳng giác thì họ nói đúng một phần nào đó, chứ không đúng hết. Khi nào mà họ thành chánh đẳng giác rồi thì họ mới nói đúng hoàn toàn. Có nghĩa là không thì tất nhiên rồi. Dạ. thì các thầy vẫn là tăng thôi. Đúng rồi, chưa rồi. thành có chưa có kết quả gì gọi là rồi. minh chứng, trả có ai chứng cho cái việc đấy. Dạ, thế dạ. nhưng mà mình cảm thấy là mình học được, có thể học được nhiều hơn từ các thầy đấy, thì con nghe chứ không phải là thầy này hay hơn thầy kia dở hơn. Vâng. Con không có cái tâm đó. Dạ, dạ. Con thì ngày xưa cũng có cái tâm là thầy này thầy kia ấy phân biệt đều nói, nhưng mà bây giờ thì tu hành thì khen chê họ như thế nào không nói đúng là sai. Dạ, đấy thì con chưa là nói đúng sai chứ không hay dở. Sai hay dở với này do cái căn cơ của họ với lại cái nguyện hành của họ, như thế nào thì việc của họ, với lại họ có duyên với lại người nào thì hay là giả của họ thì việc của họ. Ngay cả Đức Phật dùng thì cũng chưa chắc thì đã được phải có đến cái làng đấy là phải Hà Nam Không, Đức Phật thì độ được hết đấy, nhưng mà ngài nhiều để cho An Nan đấy. Ngài nói là thôi để An Nan xuống nhé. Ngài thì phước báo to lớn thì ai ngài có điều là ngài không để cho duyên tự nhiên đấy, duyên như ngài không có cố để tìm mọi phương tiện để ngài độ cho người đấy. Nếu mà ngài mà cố tìm mọi phương tiện thì có ai giỏi hơn được Thế Tôn rồi đâu mà. Nếu mà ngài không làm được thì thôi chịu chết đấy, không có ai được. Tại vì ngài mà muốn độ cho ai đó thì ngài dùng phương tiện. Nếu mà có duyên với An Nan thì ngài phân thân ra thành An Nan, ngài độ chứ có gì đâu. Nhưng mà ngài không làm nữa để cho An Nan hay là cái gì đó, nhưng mà mình thì cũng hiểu như thế. Còn họ đã không còn cái gì tu thành chánh đẳng giác hơn hết, không còn ai nữa thì họ cái gì cũng được, nhưng mà họ không có muốn để cho nhân quả tự nhiên thay đổi, có duyên với ngài á, chứ cũng không có ép.
Chứ ngài nói như thế là ai muốn học thì học, nhưng ngài đâu có ép bắt buộc ai đâu. Để cho tự nhiên, như ngài cũng không có cố tình để cho họ tự hành trì đủ duyên. Và chỉ có nói cái sự thật đó. Đó là để cái sự bình đẳng rồi không có áp đặt để người ta nói là ông này đấy mắt như thế này thế kia. Thì cái đấy là phước báo. Còn mỗi người mỗi duyên, mình nghe cái vị nào thì mình hiểu thì mình học vì đấy, mình nói chung là tư duy cho mình rồi để mình làm có cái niềm tin rồi mình học mình pháp của mình. Còn bây giờ thì nhiều vị nói, nhiều sư giảng mà nhiều chùa, nhiều kinh sách, nhưng mà đa số là mình lừa cái kinh sách gốc mình đọc ấy, rồi cái hành của mình ấy. Này là cái nhân viên ở đây thì không được Dạ, Nam Mô Di Đà. Thì thực ra là mọi người đừng có thấy họ chùa to rồi mình để nói, nhưng mà chẳng hạn như là cái gia chủ ấy, những cái người đó họ tự xây chùa giống như mà cấp cô độc ấy, xây tinh giá cho cái tôn to, mà bây giờ đâu có cái nào bằng như thế được, lấy vàng giáp rải, nhưng mà không phải là từ cái người thầy đó tự Phật đứng ra quyên góp, nhưng mà tự họ xây làm ở đâu mình không biết, Phật không biết thì mời tới hay là cái gì đó tự họ, nói chung là khả năng của họ đấy, tâm nguyện của họ, chứ không có đi quyên góp hay là đi nói để xây chứ cái gì tự. Chẳng hạn như giờ như anh ấy, đó là gặp một vị sư như Giác Khang chẳng hạn, nghe rồi đến bộ để tự ở đâu đó, giờ xây cắt một cái ngôi tinh xá to đẹp rồi nọ rồi kia, xong rồi tự ngài về thì cái đấy thì cũng chả sáng. Nhưng mà thì chẳng hạn như thế thì không sao, nhưng mà hay không là quyền của sư Sang, sư Sang, nhưng mà sư Giác Khang nó không thể mà nói anh bảo anh phải xây, không hề là nói là anh về phải xây rồi này đồ kia, thì cũng tự hỏi như thế thì cái chùa to thì không làm khổ cho ai cả. Còn những cái người mà ở chùa đó thì cái phước báo của họ đó, họ hưởng phước phần mà, chứ còn không giữ gìn đấy tu hành thì còn, nhưng mà những cái số mà họ tu mà theo lối phạm hạnh thì họ thường không ở cái đấy, họ ở những cái chỗ hành A Lan Nhã đấy, thì mình cũng đấy. Nhưng mà cũng có những số sư thì ở Đức Thế Tôn thì họ ở tinh xá, họ ở với chúng, thì cũng không nhất thiết về ai cũng ra rừng ra núi tá, cũng có cũng có người ở như thế này, cũng người như thế, không phải là ai cũng ra hành đầu đà cả. Không phải ai cũng như ca diếp cả, mọi người đã theo một cái căn riêng thế này, để sao là mình đạt được cái trí tuệ giải thoát, cái hành vi giải thoát của mình ấy, tùy theo cái mức độ của họ phát huy ấy. Chẳng hạn như là họ mà phát triển tu thành vô thường đến chẳng đến giác thì chắc chắn họ phải đi khổ hạnh rồi, phải đi rồi, nhưng mà còn thì họ muốn cái tâm đến giải thoát vừa cầm đồ thế thì họ thành viên ở chỉ cần sống đời sống như thế là cái cảm giác họ đồ như thế là xong. Còn nữa là tùy theo cái nhân viên đấy, tùy theo cái tâm cơ thì vui vẻ cả, tốt đẹp. Con mình thế, nhưng mà tất cả các sư thì những cái, nhưng mà mình biết rồi, mình có cái người nếu mà mình tán thán theo những cái người không được tán thán thì mình dọa được đúng. Cái người mà làm sai bây giờ thì có thể đóng góp cho họ để xây dựng cái đường sai trái, rồi mình bị bắt nghiệp, và hù theo họ đấy, là làm theo cái điều sai trái, vì chứ không phải là không vì đâu. Tán thán thì tán thán, đáng được tán thán, chỉ trích đáng được đáng chỉ trích thì mình nói, chứ không phải bạ đâu, mình cũng im lặng cả. Ở cái chỗ mà họ làm sai trái, hay là làm mê tín dị đoan, hay là tà ma quỷ đó, thì hay là làm lừa đảo dân chúng, hay cái gì phạm giới, hay dâm loạn, hay cái gì thì đó, rồi đâu có hù theo họ được, thì Đức Phật nói là tán
chỉ trích thì cũng đáng được chỉ trích, và tán thán thì cũng đáng được tán thán. Dạ, Nam Mô Di Đà Phật. Bác xem thầy được thì mọi người tu sĩ, người tu thì ngồi với con thì dùng được. Dạ, con biết rồi ạ. Nên là mọi người, nếu mà thầy cho dùng cơm thì thầy ngồi xa xa đầu kia, dùng cơm thì đi. Mọi người và dạ Nam Mô Di Đà Phật. Tiếng một phải tỉnh giấc một tiếng rồi. Cái kiểu con hẹn là 4 giờ để dậy nấu cơm ấy. Thế xong là cứ mở mắt em thấy là mới có 12 giờ, xong rồi 1 giờ, xong rồi 2 giờ, 3 giờ, xong 4 giờ thấy reng reng ra. Dậy luộc rau, cái cắm cơm nó lên đường. Vâng, nhiều khi không phải khổ như thế đâu. Vâng. Chả mấy khi cái đơn thầy nó gọi là nhân duyên. Tâm có bạch thầy là nói chung mà con chưa đi được thì con cứ chạy quanh nhà. Đấy, khi con đi được ra khỏi nhà rồi xong mà con gặp được thầy thì tâm con nó an vui hơn. Vâng. Mình đi mà mình tập một cái là mình ở ngoài á, ở chỗ nào mình an lạc hạnh phúc cả. Ở chỗ nào họ không ở được mình cũng ở được. Những cái chỗ thấy không, cầu cống, chỗ như thế này không mưa hay là chỗ địa trang địa địa không tốn tiền, không ai đuổi cả. Ra đó rồi nghỉ chứ không, còn không là mình là phải vào chỗ nhà nghỉ rồi mình mới ở được. Chỗ nhà mình mới ở được, để đi là để tập cái đấy. Và đi giữa đường này hắn vào cái thế bí, cái buộc thế đấy, rồi mình mới ở, chứ không ai đâu. Nhân duyên nhưng không phải là ai cũng như thế đâu. Có người đi không có. Có người đi khách thực. Nó phải đúng kiểu đúng múi giờ ấy. Không phải đúng múi giờ mà phước. Cái nhân quả của vị đấy như mà đệ tử của xã Lợi Phất á. A-la-hán nhưng mà đi khách thực đâu có gì đâu. Nhưng mà như Sivali thì khách thực cả tăng đoàn ăn. Một lần Đi khất thực ở trên chùa, trốn đi ngồi trên núi rồi mà họ mình gánh đồ lên trên để cúng dường. Do phước á, duyên của vị đấy. Nước ở đây này. Nước uống đây này. đúng là từ bé đến lớn con cũng không dám sát sinh. Con cứ nhìn thấy ai mà cắt tiết gà chọc tiết lợn là con phải đi ra chung, con không dám nhìn. Nhá, tí chưa thị giải thầy nhá. Mọi người cứ dùng cho thoải mái. Dạ. Không phải ai cũng được thị giả của thầy đâu, thầy nhá. Không, mấy cái này ấy không, mọi người ấy đi buổi Sáng. buổi sớm đi thêm tí nữa để có ai cho để nhận hồi kia để cho mọi người ăn để thoải mái. Hồi kia anh kia có cái hộp cơm, một phần cơm rồi mà cho mấy cái trái đó. Anh thấy nhiều rồi không cho nữa, rồi nói thì nhận thêm. Thì khi đó thì nhận được, nhưng mà khi Ăn xong rồi. ăn xong rồi không nhận nữa. Khi đó thì ai cho bao nhiêu cũng nhận được. Đầy cỡ nào ăn hết kiểu gì cũng nhận không đâu cả. Nhưng mà đó là cái gọi là thanh tịnh nhất, và cái thời điểm đó là ai muốn bố thí cũng được, muốn cho cái gì cũng được, là khi đó là Thế nên hôm qua có mấy lần thầy mới bảo là quà cứ chưa đến 8 giờ. vâng, cái khi mà con chưa dùng cơm mà đang đi đấy, nhiều cỡ nào cũng được, là cái lúc đó là ai đưa bao nhiêu là cũng nhận hết, nhưng mà nhận không đi không được là tìm chỗ nào ngồi, rồi dùng xong rồi là bắt đầu không nhận nữa. Có nhiều người đi thấy nhiều rồi họ lại không đưa nữa, lại mất cái cơ hội. Nó tùy hình nhân duyên. Họ không biết, họ tưởng ấy. Nhưng mà khi đó là con được nhận thực phẩm thoải mái. Nhưng mà khi đó thì mình biết là lựa cái sức mình mà nó đủ rồi. Đi chỗ nào để mình ngồi mình dùng xong rồi mình muốn đi để nhận thêm, ăn không hết. Rồi bỏ đi rồi nó lãng phí. Cái thứ hai nữa mình xách nó nặng, lấy xách nó mất
quay nghĩ. Alo. Là mét ruột, mét gan. Lấy chai mới đây vào uống này. Dạ. Anh lấy nước uống. Con có rồi. Thế bình thường không có tông đơ thầy dùng gì để cắt này? Con dao cào nhá. Con dùng cái này. Con trước anh ấy mới cho trước cầm cái này. Cái tông đơ thì nó nặng, cái này thì nó rất là nhẹ. Nhưng mà cái này là cào là phải cẩn thận chứ không là nó chảy máu. chảy mà phải dao lam phải dao lam bén kìa. Dao lam không bén thì Không, ví dụ như dầu lam ấy thì là thầy phải có một cái gói dầu ở đầu ấy. Tức là khi nào bao qua một tí này, kiểu cho nó mềm cái chân tóc ấy. tóc của con là nhớt dầu nhớt cái thịt á, cái quần á nó bán thành bán đâu có được các dầu ngồi nữa đâu. Trong dưới hạnh của thầy là thầy không dầu gội ấy. Chỉ có chua thôi. Cái này nó ngắn rồi thì mình cạo thì nó sẽ hơn. Gọi là rau lam thì hỗ trợ. Cào sau, Vâng. cào lần cuối ở trong, còn cái lâm đơ là quét một cái trước để cho cái độ dài á. Đúng rồi. Nó giảm cái này chứ không Cắt lên 2 lần. như con là được phép là tóc dài 2 đốt ngón tay 2 tháng mới cắt lần 2 tháng ấy, cho phép 2 tháng. Ở trong rừng sâu ấy, những vì ở trong rừng nó không có cái gì là tối thiểu là 2 đốt ngón tay chứ không phải là khi nào cũng cào trọc cái đâu. Các vị tu phụ hành ở trong rừng nó đâu có cái để cào đó. Mà có nhiều vị tu phụ hành ở trong họ không cào nữa, họ để dài xuống lâu rồi họ mới ra móng tay tóc rồi tóc dài á, họ dài. Nhưng mà mình thì ở đây giờ có cái điều kiện. Được rồi, mọi người dùng tốt đẹp gì? Dạ. Giờ thì dùng xong nghỉ ngơi rồi lên đường bộ hành chút rồi nghỉ, nói chung là đi để kinh hành. Như con ấy, nhiều khi con nghỉ chơi đây, mai con đi con cũng không có phải câu nặng phải đi ấy, thế nào cũng được. Phần ở đâu thì ở đấy, phần đâu thì đi đó. Dạ. Thầy ở đâu thì thầy cũng là thầy đang gieo duyên chúng sinh. Giờ thì nói chung là giờ thì hết nhận vật thực rồi. Đến ngày mai không nhận được. Sáng ngày mai đúng không? Thầy cầm một chai chứ ạ? Không cầm đấy. Tí ở đây người đưa. Tí nữa để đi lên đường họ cho.